lấy tiền của em nhiều lắm à? Anh lấy 600 triệu của em đi ấy, không phải ít đâu chị ạ. Cái gì 600 triệu cơ á? Cái này nó gì thế này? Chắc không ở được lâu đâu. Thế này sao mà đợi được anh Quy về ô? Chị ở khối này sao chị ở được? Chị xuống dưới thành phố kia về em sướng lắm chị ạ. Ở cái này em không ở được đâu. Em ra ngoài kia ở mấy hôm rồi bố về đó. Chị đi luôn bây giờ à? Em đi luôn bây giờ thôi. Nếu mà mấy hôm mà bố về mà hỏi ấy, thì chị phải bảo là chị tự đi, không phải là vợ chồng em đuổi đâu đấy. Chỉ mang thêm mọc nữa để gì đấy đi thì cứ chọc xuống. Măng này còn cao thế nhỉ? Đâu không phải bóc.
Đốt ngứa hết cả người. Không biết bố anh Phi lúc nào mới về nữa. Đợi đây sốt ruột quá. Anh Quỳ thì không biết đi đâu, cầm hết tiền của mình đi rồi. Rồi mình về ở đây thế này, thấy đã qua cái giường thì bé cứng nữa. Ngủ không ngủ được. Đợi thế này sốt ruột thật đấy. Mà cái chị kia đang băm chuối. Mình ra hỏi một tí chuyện xem thế nào. Chị làm gì ấy? Chị băm chuối à? Ừ, em dậy nữa. Băm này làm gì ấy chị? Băm để nuôi gà với lại nuôi thịt đấy. Nhà nhiều gà không? Nuôi không chị? Cũng có nhiều phết đấy. Bố nuôi ấy, nên là cũng có nhiều. Nọ còn đem phần đi bán chợ rồi. Còn lại cũng vẫn còn nhiều. Mấy lớp cả con bé bé bây giờ nó lại lớn rồi. Nuôi ngô không, nó không chịu ăn ấy, nên phải băm một ít chuối về trộn với ngô, xong là một ít rán thì nó ăn giỏi hơn. Chị băm thế này lúc nào mới đủ? Băm từng này thôi, băm từng này hết, xong là trộn rán với lại trộn ngô vào đó nhiều là để nó ăn. Mỗi lần nó ăn tầm một chậu. Thế em ở dưới thành phố chắc không làm cái này bao giờ đâu phải không? Em chưa làm cái này bao giờ đâu. Em đến đây em thấy chị băm thế này đấy. Ừ, ở dưới kia thì chắc là không nuôi gà nên là không được băm chuối nuôi bao giờ. Ở dưới kia thì muốn ăn chắc là chỉ ra chợ mua thôi phải không? Đúng rồi, ra chợ mua. Ở trên này ấy thì thắc tự nuôi thôi. Thắc tự nuôi nó ăn nó ngon hơn. Mình đi ra chợ mua thì nó đắt, với lại ăn nó thì nó không được ngon như mình nuôi chuối đâu. Mà băm tay thế này vất vả quá chị ạ. Có cái máy mà, nhưng mà bố để kia để thái chuối cho cá, tiện thái thì với ao ấy, nên là cũng lười không về đây thái, băm bằng tay thôi. Mỗi bữa lúc nào nuôi thì lại băm một lúc là nuôi. Chị không sợ cặt vào tay à? Không, băm quen rồi. Mà chị ơi, chị cho em hỏi một tí. Rồi chuyện gì em cứ nói đi. Thì từ trước đến giờ anh Phi chưa về đây bao giờ thật à? Chưa, anh Quy không về đây bao giờ đâu. Thì chắc là Tư với Quy là anh em thật, nhưng mà cùng cha nhưng mà khác mẹ, nên là chắc anh Quy không thích hay sao ấy, không thấy về chơi bao giờ. Thì từ trước còn nhà còn ở ngoài kia ấy thì gặp anh Quy có đúng một lần thôi, mà từ đấy thì không thấy bao giờ. Thế chị phải làm dâu ở đây lâu chưa? Chị cũng lấy Tư được vừa mới được 3 năm, 2-3 năm thôi, cũng lâu rồi. Trước thì không phải là ở mỗi cái nhà này đâu, ở ngoài kia cũng gian nan vất vả lắm, cũng ở nhiều chỗ lắm rồi. Thì cái lúc anh Quy bán cái căn nhà bố ở ngoài kia thì bố con mới chuyển về đây ở, xong là mới mua được cái chỗ đất này với lại cái ao này, nên là gia đình chị mới ở đây. Thế trước anh Quy bán cả nhà cơ á? Ừ, Quy bán cả cái nhà của bố ở ngoài kia kìa, cái nhà đấy bán cho cái ông kia không biết là bao nhiêu, mấy trăm triệu ấy. Nhưng mà ông kia về đòi lấy nhà chị còn không biết đâu. Lúc đầu thì gia đình vẫn còn ở đấy không biết, mà cái ông kia về hỏi đòi lấy nhà mới bảo là Quy bán rồi, mới bán, mà cái ông kia đòi chuộc lại 750 triệu, mà chị không có tiền chuộc nên là cũng không chuộc nổi nữa, nên là mới về may còn mua được cái chỗ này ấy. Căn nhà ở ngoài kia thì ở gần mặt đường ấy, mà anh Quy bán thôi mình cũng không bảo bố một câu nào, bán xong là lấy tiền bảo đi đâu, đi làm ăn hay đi đâu ấy, không ai biết. Thế từ lúc anh Quy còn chưa lấy em, từ lúc sắp lấy ấy, anh Quy làm ăn ở dưới thành phố được lắm rồi mà. Thế này thì cũng không biết đâu. Thì anh đấy từ lúc đi thì cũng gọi cho bố, không gọi cho anh em bao giờ, nên là
chẳng ai biết. Trước có một thời gian ấy thì bố cũng xuống dưới thành phố kia đi tìm anh Quy suốt, tìm mấy ngày liền, tìm lâu mà nhưng mà không thấy được Quy. Bố đi xuống tận cái chỗ mà trước anh Quy mở công ty, mở làm ăn cái gì ấy, đi xuống cái khu đấy tìm, hỏi ai cũng bảo là không biết là Quy đi đâu rồi, đi làm ăn ở đâu nên là không tìm thấy, nên là bố lại quay về. Thời gian đấy chắc là cái lúc em với anh Quy ra nước ngoài làm ăn thôi. Mà Ra nước ngoài làm ăn à? Đi nước ngoài về xong là anh Quy lại bảo đi làm ăn, lại không biết đi làm ăn ở đâu nữa. Thế thảo nào đi chắc là cái thời gian đấy hai vợ chồng đi sang nước ngoài làm ăn, thảo nào bố đi tìm ấy không ai biết, đi hỏi cũng bảo là mọi người cũng bảo là lâu không thấy, không biết. Thế mà đi sang nước ngoài cũng không gọi điện bảo cho bố một câu. Sang nước ngoài làm, em với anh Quy ra nước ngoài làm được tiền mà, làm ăn cũng được. Xong là hai vợ chồng về nước xong là bảo cùng nhau làm ăn, nhưng mà dạo gần đây anh Quy lại bảo đi làm ăn ở chỗ nào lại cầm hết tiền của em đi rồi. Thế này thì chị không biết là đi đâu mà cũng không bảo, hai vợ chồng nào lại không bảo. Nếu mà bây giờ không tìm thấy anh Quy thì em định tính như thế nào được? Nhưng mà không thấy anh Quy thì em bảo bố anh Quy trả tiền cho em thôi. Nhưng mà bố bây giờ cũng có tuổi rồi. Trước đi tìm, trước anh Quy bán cái căn nhà kia ấy, thì bố cũng suy nghĩ rất là nhiều rồi, có tuổi rồi. Bây giờ mà lại biết chuyện anh Quy lại lấy hết tiền của em đi, xong bây giờ em lại bắt bố trả cái này thì bây giờ bố cũng có tuổi còn không có tiền nữa em ạ. Đấy mất rồi. Mùi đó.
bây giờ anh Quy cầm hết tiền của em đi rồi. Bây giờ còn mỗi bố anh Quy thì em không tìm được anh Quy thì em phải đòi bố anh Quy thôi. Bố anh Quy phải trả em thôi. Thế anh Quy lấy tiền của em nhiều lắm à? Lấy Cũng bao nhiều nhiêu? nhỉ. Nhiều mà em cũng thấy rồi đấy. Gia đình chị thì cũng chỉ ở căn nhà như thế này thôi. Bố thì cũng có tuổi rồi, vì nói sợ bố còn lo lắng nữa. Giờ nếu mà bảo là bắt bố trả lại cái số tiền cho em, nếu mà nhiều thì không nhiều, ít gia đình chị cũng không có tiền chứ. Anh lấy 600 triệu của em đi ấy, không phải ít đâu chị ạ. Cái gì 600 triệu cơ á? Số tiền nhiều thế này, bây giờ anh Quy lại đi đâu mà em bảo về đây tìm bố anh Quy trả thì bây giờ bố lấy đâu ra được cái số tiền nhiều như thế? Em đi làm vất vả lắm chứ, ở dưới thành phố cái gì cũng cần đến tiền. Thế bây giờ anh lấy hết của em đi như thế rồi, em phải lên tận đây em đòi thôi. Mà sao anh ấy lại lấy tiền nhiều như thế đi mà không bảo? Em có biết đâu, anh đấy có nói với em câu nào đâu. Tự dưng cầm tiền của em đi, bảo đi làm ăn mà đi đâu mất luôn. Thế bây giờ em không gọi được cho anh đấy thật à? Em không gọi được, không liên lạc được, nhắn tin cũng không trả lời, gọi cũng thuê bao các kiểu rồi. Em hết cách rồi, em mới phải lên đây thôi. Hay là anh đấy lại đi làm ăn ở chỗ nào khác, hay là có người phụ nữ khác ở bên ngoài rồi, hay là mới cầm tiền đi xong là không nói với em câu nào như thế? Em cũng không biết được. Anh bảo là đi làm ăn mà đi được một thời gian em gọi không liên lạc được rồi. Thế lúc anh đấy bảo đi làm thì cũng không hỏi xem là đi làm ăn ở đâu à, mà lại cho tiền nhiều như thế cầm đi. Em tin tưởng anh thì em mới cho anh tiền đi làm như thế chứ. Ai biết anh ấy như thế. Mà chắc là hai vợ chồng cũng, chắc là em cũng tin tưởng chồng nên là mới cho tiền nhiều như thế. Mà cái tính anh Quy thì gia đình chị cũng không biết đâu, thì trước kia thì cũng không gặp, không tiếp xúc với anh đấy nhiều. Anh đấy ở với em, anh đấy tốt lắm. Ai biết anh đấy như thế này. Thì trước thấy bố nói bảo là anh đấy cũng tốt mà, mua cái căn nhà đấy cho bố ở đây, xong là mới tại tự nhiên lại làm sao lại bán, lại không nói cho bố. Cũng không hiểu tính cách của anh ấy, cứ thay đổi thất thường như thế đây, không biết là làm sao nữa.
thế thì bố không có đâu. Lúc nào tìm được anh Quy thì bố biết là không có. Anh Quy lấy cái số tiền nhiều như thế mà bây giờ bảo về đây hỏi bố lấy đâu ra cái số tiền nhiều như thế mà trả cho được. Bố mà biết chắc là buồn lắm rồi. Ở đây nghèo thế này, gà vịt thì nhiều kêu cả ngày, lợn cũng kêu, ngủ thì không ngủ được, muỗi thì muỗi nhiều. Chắc không ở được lâu đâu. Mà bố anh Quy không biết lúc nào mới về nữa. Mình ở đây lâu thế này, muỗi nhiều thế này, có mà nuôi muỗi béo thôi. Sáng dậy đến giờ cũng thấy đói rồi. Mà hai anh chị này chả thấy bảo mình đi ăn cái gì. Mình vào trong bếp mình tìm xem có cái gì ăn. Xem có cái gì ăn. Thì có cái gì thế này. Nồi nước này, nồi nước gì thế này. Bẩn quá. Ui, ghê quá. Bẩn quá. Gà vịt thì xung quanh, đi khắp nơi này chắc nó còn trèo lên đây ấy. Còn mỗi mấy quả chuối này, chuối còn sát hồng nữa, chẳng nhẽ là ăn tạm. Quả tạm. Ăn cho đỡ đói. Mình ở đây thế này, mình về làm khách thì người ta cũng phải nấu cho mình ăn sáng đàng hoàng thế nào. Chả phải nấu cho ăn cái gì. Ở đây khổ thế này, chắc không ở được đâu. Tí thử ra ngoài xem có phòng trọ thì đi ở tạm thôi. Chứ ở đây thế này thì không ở được. Rừng ở xung quanh thì rừng với núi nữa. Chị mua gà xong rồi. Nhà chị sáng nhà chị không nấu cái gì ăn hả chị? Em đói á? Em đói lắm. Em đói thì ăn tạm chuối đi. Chị sáng nay hai vợ chồng cũng không nấu cái gì ăn đâu. Sao sáng sớm mà thấy chị cứ làm việc thế? Đây, thì sáng thì mát thì tranh thủ làm việc thôi, tí trưa muộn muộn mới nắng không đi làm được thì mới ở nhà nấu ăn thôi. Sáng phải nấu cái gì ăn nữa chị? Chị hôm nay ăn sáng này. Mà nếu em đói thì em cứ theo cái đường này ra ngoài đầu làng kia kìa, có một quán bún ở kia ấy. Ăn một bát bún ở trên này nó cũng rẻ thôi mà, một bát có 20.000 là no đấy. Em về đây làm khách thì chị nấu một bữa ăn sáng thì em cũng được. Thì sáng nay thì anh Tư cũng bảo là đi vào rừng đi bóc măng nên là chị cũng không được nấu. Thì tí trưa thì nấu một thủy ăn luôn. Sáng nay thì nhà chị cũng nhiều việc lắm. Sáng vừa mới ngủ dậy đàn gà, đàn vịt, lợn cứ đòi ăn ầm ầm nên là cứ phải đi nuôi no hết để mới không kêu. Chứ không nuôi thì nó kêu ầm ầm. Nếu mà em đói, nếu mà không đi ăn thì em không làm gì thì em cũng nấu được mà. Em cũng, nếu mà là vợ của Quy ấy, thì cũng có phải là người ngoài, có phải là khách đâu. Chứ coi như là người trong nhà, là chị ăn trong nhà thì em có thời gian thì em cứ nấu đi, nấu ăn đi, có sao đâu. Em lên đây em có biết nấu đâu. Ở dưới kia em dùng đồ
Thì lên đây chỉ toàn nồi đen xì thế kia, bếp nữa em có biết nhóm đâu. Không biết nấu cơm ở bếp á? Em ở dưới thành phố kia em có nấu bếp củi như trên này đâu. Thế này thì chị rồi. Thế này thì nếu mà đói quá thì cứ đi ra ăn quán bún thôi. Chứ nếu mà không biết nấu bếp nữa thì chịu rồi. Thế này sao mà đợi được anh Quy về ô? Chị ở khố này sao chị ở được? Chị cũng có thấy vất vả gì đâu, cũng bình thường mà, cuộc sống này cũng bình thường mà, Vất vả quen lắm. rồi. Sáng Chị ở sớm quen. em thấy chị sáng sớm dậy cứ làm việc. Thì cũng nuôi mấy con lợn mấy con gà thôi. Hôm nay chẳng qua em ở đây ấy, thì chồng chị bảo là sợ em chưa quen ấy, ở đây không có bạn nên là bảo chị ở nhà thôi, thì hai vợ chồng đã đi làm bóc măng hay là đi lấy củi rồi, chứ chị không ở nhà đâu. Tranh thủ buổi sáng dậy thì hai vợ chồng hộ nhau làm nuôi gà nuôi lợn, xong là hai vợ chồng cùng nhau đi. Hôm nay thì chồng chị khác đi rồi. Ở nhà nóng thì nóng nữa, quạt em không thấy có cái quạt nào. Có một cái quạt năng lượng mà nó cũng không mát như em ở điều hòa đâu. Bếp núc thế này nữa. Bảo em làm em không chẳng biết đường mà làm. Mà chị vất vả này, chị vậy em xuống thành phố làm ăn đi. Rồi, chị cũng chưa đi làm việc ở dưới thành phố bao giờ, chị sợ đi không xin được việc người ta còn không nhận đấy. Chị xuống dưới thành phố kia với em sướng lắm chị ạ. Nhưng mà chị chưa đi làm kia bao giờ, chị sợ không làm được ấy. Chị cũng ở quê quen rồi. Xuống đấy làm không vất vả như ở quê thế này đâu. Xuống đấy nhiều người sạch sẽ lắm. Ở quê này vắng vẻ chẳng có người. Xung quanh thì toàn đồi với núi. Đồi núi nhưng mà chị lại không thích đi xuống dưới thành phố kia đông người. Chị thấy ngột ngạt khó chịu lắm. Ở đây tuy nghèo một tí nhưng mà bình yên. Ở dưới đấy được ở điều hòa mát mẻ chứ phải ở nóng ở quê ở nhà chị thế này đâu. Dưới đấy sạch sẽ nữa. Chị xuống đấy làm xem được nhiều tiền chị còn đẹp lên đấy. Chứ chị xem quần áo thì mặc về mấy cái áo cũ thì cũ. Chị phải mặc xem này, mặc đồ hiệu như em đây này. Thì em ở dưới thành phố em có tiền thì mới mua được chứ chị ở quê đây thì không có tiền thì cũng không có tiền mà mua, mà cũng không quen mặc mấy cái đồ hiệu đấy. Thì ở đây chỉ toàn lên rừng thôi, mặc mấy cái đồ hiệu đấy phí lắm. Như em ở dưới mấy bộ quần áo này của chị em chả vứt lâu rồi, em chả mặc như thế này đâu. Thì em có điều kiện thì em mặc đẹp thôi, chứ chị không có điều kiện thì chị cứ mặc bình thường thế này thôi. Thì em thấy chị khổ quá thì em mới bảo chị xuống thành phố làm với em đi. Hôm đấy sướng, chị cứ thích ở nhà làm cái gì, vất vả lắm. Thôi chị không đi đâu, chị không đi thành phố quen, đi xuống đấy không biết cái gì luôn. Chị cứ nghe em đi, chị xuống đấy xem. Một thời gian chị còn có tiền, về chắc chị còn xây được nhà mới, nhà đẹp nữa. Chứ không phải ở cái nhà thế này chị còn đi mua đất ở đâu kìa. Sao chị cứ phải khổ hổ chui vào rừng núi mà ở thế này? Thì chị ở từ trước quen rồi, bây giờ cũng chẳng muốn đi đâu ở nữa. Ở đây thì không ồn ào như ở dưới thành phố. Nói chuyện với chị chán thật đấy. Chẳng biết là ấy, chả biết kiếm tiền gì cả. Chị chả biết làm đẹp gì cả, chị cứ đi kiếm tiền về làm đẹp xem. Chị cũng người đã như thế này rồi thì có làm gì nó cũng không đẹp lên đâu. Mấy thứ đấy thì chị không cần, chị chỉ cần cuộc sống gia đình bình yên thế này là được rồi. Mà em có tiền thì em thấy ở đây cũng ở được thì đi, thì hôm nọ chị đã bảo ở đây đi ra chỗ khác mà thuê nhà ở nhà nghỉ mà ở, xong là đợi lúc nào cũng Quy về. Chứ chị ở đây chị cứ kêu khổ này, gia đình em thì chỉ như thế này thôi. Đấy, chồng chị đi gùi cái gì kia về rồi kìa.
tí cũng phải chuyển đi thôi. Cả buổi sáng rồi ăn không thấy có cái gì ăn nữa. Khổ lắm. Nóng thì nóng. Anh lấy được măng to thế. Cũng bình thường mà anh đi cái chỗ đợt trước mình đi lấy. Không có đâu. Ừ. Cũng rồi cũng đấy. Cũng hết rồi, măng bây giờ cũng không mọc mấy rồi, Không mọc á. nó mọc ít lắm. Thế là tí lấy đi bán măng tươi đi, họ mua măng tươi này. Ít này chắc không đủ nữa. Mà muốn để phơi mà trời nó lại mấy hôm nay nó lại cứ âm u, nó không nắng. Thế cái này em tính đi bán luôn á? Ừ, không bán thôi. Là sao mang về đến tận trong đấy? Đi bán ở quán. Thì quán nó xa lắm đấy. Rồi thì tính đem bán được. Anh đi uống nước cái đó. Ừ, anh đi uống nước đi. Anh hay là chị em thái một kiểu này nấu ăn được. Ừ, củ đấy đẹp mà. Hai em lấy đi thái về nấu ăn được. Mà mình không cần phải luộc, cũng không cần phải ngâm. Này lấy về thái xong là lấy đi nấu luôn. Ừ. Em ngâm một chậu đây chị em. Ừ. Anh đi đâu thì sáng mới về đấy? À, em đi lấy măng về để lấy bán, không bán thì lấy để phần ăn được mà. Mà ở thế này mà anh chị cũng ở được á? Thì vẫn ở bình thường thế thôi. Thế hôm qua chị ở thế nào? Ở đây em thấy vất vả lắm anh ạ. Khổ lắm. Muối thì nhiều, quạt không có quạt. Thì ở đây nông thôn nó thế thôi, chứ có phải như ở thành phố như chị đâu. Và em có ngủ được đâu, muối đốt cả đêm. Thì thì chị cũng thấy là tụi em ở đây thì toàn là đồi thôi, nên là muối nhiều là phải. Nhưng mà chị ở đây không quen đâu. Cho chị uống nước đi. Thế anh có biết khi nào bố về không? Không biết được. Thì bố đi như thế thì cũng không biết được đâu. Khi nào bố về thì bố khác bảo trước thôi. Không đợi lâu thế này sao mà ở em muốn nổi. Thì bây giờ chị cứ cố gắng ở đây thôi, đợi bố về xem thế nào đó. Thì bố cũng bảo là chị ở đây chờ mà. Trời đây nóng lắm, nhà của anh ấy. Thì em thấy cũng bình thường mà, cũng có sao đâu. Anh ơi, Hả? măng của anh có đi bán không hay là để em còn biết nữa? Đi làm về mồ hôi ướt hết quần áo. Hôi thì hôi nữa, chưa tắm rửa gì nó cũng phải ngồi uống nước. Hôi quá. Ui, ở đây ở thế này chắc không ở nữa. Đi dọn đồ xong là đi ra ngoài tìm chỗ khác ở, đi tìm nhà trọ ở. Mấy hôm đợi bố anh Quy về. Để tạo về thái thì đúng rồi. Anh chị ạ, em chuyển ra ngoài kia em tìm chỗ ở thôi. Thế không ở đây đợi bố về nói chuyện với bố à? Ở cái này em không ở được đâu. Em ra ngoài kia ở mấy hôm đợi bố về đó. Xong là em lại vào đây. Mà ở đây cũng được mà, trong đấy cũng có giường, có chỗ ở đây. Thì Giường chị ra ngoài cũng thì bé, cũng cứng tìm. lắm anh ạ, không ở được đâu. Nóng nữa, muối nhiều. Kệ thôi, nếu mà em có tiền thì đi xem thuê chủ nhà ở ngoài kia ở chị ở thôi nhé. Nhà mình như thế này thì em ấy bảo là trên nóng, bảo cái giường cứng nữa. Thì nhà mình nó bé nên là thời tiết trời nóng thì nó hơi nóng thật. Bây giờ nếu mà chị cảm thấy ở đây không ở được ấy thì chị ra ngoài xem chỗ nào có nhà trọ ấy, chị ra đấy ở tạm đấy cũng được. Em không ở đâu, em đi tìm chỗ khác em ở. Chờ khi nào bố về nó lên. Anh ạ, chị đấy là người thành phố nên là chị đấy không ở đây với mình được đâu. Mọ bố cũng bảo là mình
giữ chị đấy ở đây, nhưng mà bây giờ bố chưa về thì cứ kệ chị đấy đi ra ngoài kia xem là thuê được nhà ở thì ở, xong lúc nào bố về thì chị đấy quay lại nói chuyện với bố cũng được. Thì chị đấy đã bảo không ở đây thì thôi cứ cho chị ấy ra ngoài ở đi. Thì ở đây gia đình mình cũng, nhà mình cũng chật nữa, thôi chị ấy ở đây cũng không quen nữa. Thì chị thành phố quen rồi mà, thì cứ cho chị ra đây ở, xong rồi ra ngoài đấy còn có điều hòa, có quạt nữa. Mình cái quạt thì bé nữa, giường mình đây có được như giường khách sạn đâu, là gì đâu. Mà Nên là cứ cho chị ấy đi đi. chị đấy bảo là đi ra ngoài thuê nhà trọ, mà ở đây mình nông thôn thì nhà trọ thì cũng không được mát mẻ như chị mình đấy ở dưới thành phố đâu. Mà ít ra cũng vẫn hơn nhà mình. Kệ chị đấy đi, chị đấy đi mình cũng không dám giữ nữa. Thì chị đấy cứ kêu ở đây, kêu khổ thế này thế kia. Sáng nay chị đấy cứ kêu khổ, còn bảo em bảo là sáng sớm không nấu gì cho chị đấy ăn. Em bảo là em còn bận làm việc, bảo là tí chưa ăn được, thì nếu mà chị đấy đói quá thì bảo ra ngoài ăn bún. Chị đấy bảo là không đi. Đấy là vợ của anh Quy thì em mới cho ở đây thôi, nếu mà là người khác thì em không cho ở đây đâu. Nói chuyện cứ chê cái này chê cái nọ, còn chị đấy còn chê bảo em mặc quần áo cũng kỹ, bảo mặc đi mặc lại mấy bộ quần áo. Chị ấy mặc quần áo sạch sẽ gọn gàng không là đẹp. Em bảo em quen rồi, em có không quen mặc như thế, mà mình ở đây cũng toàn lên đồi lên núi thì mặc đẹp thì có tác dụng gì. Chị ấy người thành phố rồi, khác mình đây chứ. Thôi cứ kệ chị đây đi. Khi nào bố về thì chị ấy sẽ tự giác lên đây thôi. Mà cái mang cái thì cái kia em tính để em đi bán hết rồi. Em thấy cái ống này nếu mà em không để thì em đi bán cho họ làm măng khô cũng được. Nó to mà nó phải ra được nhiều đấy chứ. Chị đi luôn bây giờ à? Em đi luôn bây giờ thôi. Em còn một túi đồ anh chị cho em gửi đây nhá. Chị cứ để trong này cũng được. Đợi mấy hôm bố về cho em lại lên vào. Thế rồi thế chị cứ đi ra ngoài xem chơi được nhà ở, mà nhà trọ ở đây cũng không được mát mẻ như chị ở dưới thành phố đâu. Ở đây ít có điều hòa lắm, ở lắm thì họ chỉ có phòng hoặc là có quạt thôi. Mà tìm được chỗ ở tốt hơn chỗ này là được rồi. Mà cái này chị tự đi đấy nhá. Nếu mà mấy hôm mà bố về mà hỏi ấy, thì chị phải bảo là chị tự đi, không phải là vợ chồng em đuổi đâu đấy. Biết rồi, vợ chồng anh chị không phải lo đâu. Không, mấy nữa bố về bố lại hiểu lầm mà là chị không cho chị ở đây, phải trách vợ chồng em. Hôm nọ bố bảo là giữ chị ở đây để bố về nói chuyện, nhưng mà bây giờ bố thì chưa về thì cũng không biết hôm nào bố về nữa. Giữ chị ở đây thì chị lại chê nhà bé, nhà hẹp, nóng không ở được thì chị cứ đi thôi. Được rồi, em đi nhá. Ừ. Mà mấy hôm nữa nếu mà bố về thì anh chị bảo bố thu xếp tiền cho em nhá. Mình biết rồi. Dạ, em đi nhá. Đi. Có gì vợ chồng em báo với bố. Mà chị ấy bảo là tiền gì đấy? Thì hôm nọ chị đấy lên đây ấy, thì bảo là anh Quy cầm tiền của chị đấy đi làm ăn đâu, thế là không gọi về cho chị đấy, tìm không thấy. Thì bây giờ chị đấy lên đây tìm, nếu mà anh Quy không về đây ấy, thì bố là bố của anh Quy thì bắt bố phải thu xếp tiền cho chị đấy. Sáng nay chị đấy nói với em rồi, bảo là anh Quy lấy của chị đấy 500 triệu. Sao giờ lại thành bảo là bố trả cho? Thế em cũng bảo là bố già rồi, bây giờ không có số tiền nhiều như thế để mà trả cho chị đấy đâu. Chị đấy bảo là chị đấy không biết đâu, nếu mà anh Quy không về thì bố của anh Quy phải có trách nhiệm trả cho chị đấy. Thì đấy là việc của anh Quy chứ làm gì liên quan đến bố đâu, mà vừa bảo lên đây bảo bố trả cho. Thế mà cái anh Quy kia cũng thật là đi đâu cũng không bảo, xong bây giờ lại lấy cả tiền của chị đấy đi, không thì chị đấy về đây hỏi bố. Em sợ bố về mà biết chuyện lại sợ bố lo lắng, suy nghĩ nhiều. Trước kia thì cũng bán căn nhà của bố đang ở, bán cũng không bảo một câu nào, bây giờ lại làm ra cái chuyện này nữa. Giờ nếu mà chị ấy về đòi tiền thật bố thì bố lấy đâu ra tiền mà trả, mà bố không có liên quan gì đâu.
Anh đấy tự đi ra ngoài tự làm ăn xong là bây giờ bị thế nào thì giờ lại cho bố gánh nợ như thế làm sao mà được. Mà không biết anh ấy đi đâu làm ăn mà chị đấy tìm cũng thấy hai vợ chồng mà cũng không bảo. Thôi nếu mà mai bố về ấy, thì chị ấy có lên ấy thì bảo là chị ấy tự nghĩ cách để tìm thôi, chứ bây giờ mà cho bố nợ thế này thì cũng không được đâu. Bố cũng già rồi, làm sao mà gánh nợ cho các con được. Ừ. Bảo chị đấy khác tự đi tìm anh Quy mà đòi thôi, chứ bố không có trách nhiệm gì mà phải trả tiền cho chị đấy, không liên quan gì đến anh Quy. Dù là con thật nhưng mà anh Quy làm ra mấy cái chuyện này mà lấy tiền đi mà có phải là bố lấy đâu. Thì đấy là do Quy làm ăn thế nào chứ làm gì đến bố. Mà bây giờ sao tự dưng lại thành chị ấy lại lên đòi nợ bố thế này. Mà thôi chuyện này cứ để bố về rồi xem tính xem thế nào. Mà để anh lấy mang đi bán á. Thì anh lấy đi bán nhá, em ở nhà em nấu cơm hay là em nấu thử mang rồi. Em ở nhà em thấy thì kia ra nấu đi. Để tí anh về anh ăn. Em đi nhóm bếp nấu cơm trước ạ. Cái củ cho nấu cho Thái. Anh đi bán thì nhanh nhá.